chào mừng quý vị và các bạn, chúng ta đang cùng đến với chương trình Giải mã tình yêu. Quý vị thân mến, Giải mã tình yêu là một chương trình truyền hình thực tế kết hợp với talk show mà chúng ta sẽ cùng nhau gặp gỡ các cô gái xinh đẹp. Họ sẽ có rất là nhiều những câu chuyện thú vị để mà chia sẻ với tất cả chúng ta ngày hôm nay. Hãy dành một tràng pháo tay để cùng chào đón 9 cô gái độc thân và chị dễ của chúng ta. Và từ những câu chuyện của họ thì sẽ có những chàng trai họ sẽ đưa ra những phản biện, và đó chính là Gia Nguyễn và V-Max. Và dĩ nhiên để tiếp thêm sức mạnh cho các chàng trai thì chúng ta cũng cần phải có thêm một chàng soái ca rất là xinh đẹp và cũng có rất là nhiều kinh nghiệm trong tình yêu. Và ngày hôm nay đó chính là Hoàng Rapper. Xin chào. Xin chào đàn trai, xin chào đàn gái, xin chào MC đám cưới. Trời ơi, cái gì đâu mà xinh đẹp với soái ca gì, sao xài tính từ gì sai quá, sai luôn à. Em nhớ là em nâng anh lên mà sao anh ra nói MC đám cưới cái là em thấy kỳ luôn á anh Bơ. Kỳ quá. Ê, nghề đó hot lắm à. Không, em không có nhu cầu. Em làm rê phụ cho hai đứa chia tay rồi anh. Anh đừng của em là rê phụ lần sau đám cưới của anh không? Phong thủy tốt hả? Đó, nội cái câu đó thôi là hết muốn là mời đám cưới rồi. Bây giờ rất là vui mừng khi mà chào đón anh Hoàng Rapper trở lại với chương trình Giải mã tình yêu. Không biết là trong những ngày tháng vừa qua, cuộc sống anh như thế nào, gia đình anh ra sao? Từ ngày đó hai ta chẳng thấy nhau, anh sống ra sao, yêu người thế nào? Dạ, cũng theo một cái quỹ đạo chung rồi, khi mà cả hai em bé cùng sống chung một mái nhà. Và cứ mỗi 12 giờ đêm, 2 giờ đêm, 4 sáng là thay tả pha sữa cho con đều đặn. Riết rồi hai mắt em muốn lòi ngoài rồi. Chàng có tay dành người đàn ông gia đình đi à? Cảm ơn anh quay lại với Giải mã tình yêu ạ. Ngày hôm nay sẽ là một cái câu chuyện. Ngày hôm nay là phải nhờ lực lượng mày râu nhá. Bởi vì ngày hôm nay là một cái chủ đề mà thường là cánh mày râu rất dễ bị. Trời đó ơi, chính là gia trưởng trong tình yêu có chấp nhận được hay không. Chúng ta sẽ cùng nhau đến với câu chuyện đầu tiên ngày hôm nay. Không được mặc áo cổ rộng, mặc váy phải qua đầu gối. Cái đúng mà. Hey man, phụ nữ hiện đại đâu cần thiết phải như vậy. Nhưng em là một con người rất là hiện đại, rất là tân tiến, tân thời mà em nói như vậy. Thì anh bây giờ mà váy qua đầu gối cũng là hiện mà đại. em thấy như vậy là phải như vậy hả? Có cái chữ không được. Em hãy nhìn lại ngữ pháp của không được mặc áo cổ rộng, mặc váy phải qua đầu gối nha. Qua đầu gối. Okay, anh đồng ý với em, vô tay bắt tay cái nè. Anh em thấy bắt bạn gái mặc áo dài luôn. Xin hỏi câu chuyện của mấy ông nội cổ hủ ghê trời. Mấy cô hủ anh, mình đang bảo vệ con gái mình thôi. Rồi bây giờ mình từ từ mình lắng nghe nè. Dạ em, chị Mai Phương, em mời chị một người con gái đang mặc áo cổ rất rộng. Đã chia tay rồi mặc đồ cổ rộng. Đây là câu chuyện của Phương. Nói đúng ra thì chính xác luôn á là không phải là không được mặc áo cổ rộng, mà chỉ được mặc áo cổ tròn, không mặc áo sơ mi luôn. Không sơ mi luôn. Sơ mi là phải cài cái lên đây nè, chứ còn sơ mi mà hở đi là cũng không được nữa. Phải áo thun cổ tròn kiểu như vậy đó. Nói là không được mặc váy qua đầu gối nhưng mà chủ yếu là mặc quần jean thôi, chứ không được, cũng ít mặc váy lắm. Không được mặc váy luôn. Tức là không phải không được mặc váy nhưng mà thấy mệt quá thôi mặc quần jean luôn cho nó gọn. Nói chung là có những cái không phải là cấm nhưng mà cái cách nói là không thích. Đừng có mặc, không thích mặc áo sơ mi, áo thun cổ tròn vậy được rồi. Đừng có mặc đá sơ mi không được, rồi nghĩ gì đến là đầu tôi là thấy là không được mặc cổ rộng luôn rồi, là không có đề xuất luôn. Rồi thậm chí rằng là ảnh khó đến mức độ rằng là Phương mà đi quay xa ảnh sẽ không được ngủ. Cái này hơi sai anh. Không, cái này chị Phương có chia sẻ rồi, hình như nếu mà chị ngủ rồi sợ bị ta làm gì chị đúng không? Chính xác không? Đúng rồi, tức là ngồi đợi quay thì tại vì thật ra là mình học cả ngày xong mình tranh thủ mình đi quay rất là buồn ngủ, chỉ muốn đi ngủ thôi nhưng mà không cho ngủ. Gọi điện đang làm gì vậy, ngủ hả? Không, đâu có ngủ đâu. Không có được ngủ nha. Rồi đi ăn không được đi ăn chung với mọi người trong đoàn, kiểu như vậy lúc nào cũng sợ. Tức là cấm đủ thứ hết. Và đôi khi có những cái lúc mà nó khó tới mức độ mình đi ăn với nhau mà ăn nhanh quá cũng không được, mà ăn chậm quá cũng không được. Trời ơi, em mệt quá, tôi mệt. Là sao đang dạy con? Và ăn mà nghe tiếng động ở chắp miệng là cũng không thích. Kiểu như vậy rồi trời ơi, lấy ông nội nó phải nề nếp là đâu đó rõ ràng là điện thoại nên để túi quần trái, chìa khóa để túi quần phải. Nói sao gì mệt chứ muốn để đâu để. Tại vì nhưng mà sau đó cái đúng là tại chạy xe tay ga đó thì để túi quần trái thì nó vẫn tốt và lập cho mình một cái lập trình như vậy luôn. Tức là ảnh lúc nào cũng vậy đó. Đó là những cái ít rồi đó, còn nhiều cái khác nữa. Ủa nhưng mà Lê Phương đã phải gồng gánh chịu đựng bao nhiêu lâu? Gồng gánh chịu đựng hả? Em đâu có gồng gánh đâu. Thật ra
em thấy một người đàn ông mà gia trưởng một chút như vậy á, thì nó cũng oai phong lẫm liệt lắm, hấp dẫn hả chị ha? Hay vậy thôi mình chuyển đi, mình chuyển người đi chứ bây giờ không có một cái cảm các bạn nữ khác, các bạn chủ tọa giúp cho tôi hiểu thêm chút xíu được không, mà tâm lý các bạn nữ như thế nào, cuối cùng là có thích đàn ông gia trưởng hay không? Vẫn thích một chút để mình có cảm giác là người đó kiểu yêu mình đó, kiểu quan tâm mình, là em đừng có kiểu đừng có đi ăn với nhiều người, tại sợ ở đó có con trai thì mình sẽ có cảm giác người đó sợ mất mình. Đó, vẫn thích có như vậy, nhưng mà cái kiểu của chị Phương là, của chị Mai Phương là em không thích, tại cái đó là nó quá đáng luôn. Thật ra là Phương nghĩ vậy nè, là nó cũng có cái này bù qua cái kia, nhưng mà ý Phương là thật ra một người đàn ông á mà nó có uy với một người phụ nữ á thì nó cũng có những cái điểm hay lắm, nhưng mà thật ra những cái mà ảnh chỉ Phương và hướng dẫn Phương thì đúng là đến bây giờ Phương vẫn giữ cái thói quen đó luôn. Tức là Phương thấy nó là một cái hay. Ly, anh thấy em cười dữ vậy Ly? Hả? Tại vì em thật ra là Em con thích vậy gái luôn hả? thì ai cũng thích là mặc kiểu váy ngắn này, khoe chân này, thì tất nhiên là em cũng có một thời mặc như thế, thì tất nhiên là cũng sẽ có những người bạn trai là không thích em mặc những cái váy quá ngắn hay là cổ quá là trễ. Đúng rồi, sao cũng được. Mặc đồ nào đấy, đi về thay đồ, kiểu thế. Nhưng mà một là em sẽ xem là lúc đấy là có đúng là em mặc có hơi quá không, thì để em xem xét lại. Nhưng còn nếu như mà nó không chưa quá lắm mà đã nói thì em sẽ Mặc kệ. em kệ mà em cứ chơi. Ghét em không mặc luôn, em đi được luôn. Sợ gì? Có từ từ chúng ta khoan, hãy phân tích, hãy nghe thêm nhiều câu chuyện nữa để có thêm những cái điều mới lạ, những cái chi tiết nào để mà coi là cái chuyện gia trưởng nó được chấp nhận hay không nhé. Rồi, câu chuyện thứ hai. Đi chơi với bạn phải có anh đi cùng. Đúng rồi. Cái gì? Ủa gì vậy? Đúng quá vậy. Hôm qua hôm kia em ngồi em chơi mình ông luôn đi. Lỡ như bạn dớt đi luôn sao anh? Bạn mà. Ủa ai biết được, thì thường mấy chuyện Bây giờ vậy em phải ra nghe câu chuyện cái đã, lỡ tôi với bạn gái không coi làm sao? Ok, lỗi Câu em. chuyện của này có ai nè? Bạn gì? Xin chào mọi người, đây là câu chuyện của My Xoa. Là hôm đó là đi chơi với bạn, tức là đi cùng với anh kia xong rồi mới là đi chơi nhóm bạn, nói là thôi anh đi bạn anh đi, xong rồi là hồi em đi bạn của em. Thà nó hầm không nói không năng gì hết. Cái xong cái cũng chở đến chỗ chơi nhóm bạn kia, xong anh đi qua anh kia. Xong rồi sau đó ảnh quay lại anh đón em, mà trời coi giống như là ảnh bực mình, xong rồi ảnh khó chịu, ảnh thở hắt ra đủ kiểu hết trơn á. Nhưng mà cái lúc đó xong em mới thấy rằng là Câu này là miêu tả chỉ thêm sinh động thôi. Thở hắt. Em cứ kể tiếp đi. thì á cái lúc đó là anh nói anh không thích đi chơi, cái em không thích em đi chơi với nhóm bạn giống vậy, khi mà anh đã rủ em đi chơi với ảnh rồi em đi riêng vậy anh bị khó chịu. Cái lúc đó em mới thấy là trời ơi, cả cuộc đời em mới gặp được cái người mà khó tính vậy luôn á. Sau em thấy rất là thích luôn, mà bản thân em thì em rất là thích những cái người nào mà đặt cho em một cái số phận kiểm soát. Phụ nữ nó bị hành hạ hay hành em đi kèo trên đè kèo dưới đi. Tại vì á phụ nữ con gái á là rất là thích, có những người giống như em với chị Mai Phương là thích cái chuyện là được thuộc về người ta và được người ta kiểm soát. Không, nhưng mà anh hỏi là phân tích cái câu chuyện của em sâu hơn chút xíu, là trước khi mà em đi với bạn của em có nói cho người ta biết trước không, hay là tới lúc đây mới nói? Em cũng không nhớ lắm, hình như là tới lúc đó mới nói hay sao á. Vậy người ta nói điên là đúng rồi. Mà không biết đâu Đúng nó rồi, điên chứ đi bình thường. với bạn thôi mà. Cái gì phải nói trước với nhau, rồi tới lúc đó mình nói chắc chắn là nó đi chuyện của mình. Trời ơi mấy ông Chị thấy ơi. sao chị? Bản chất của những người đàn ông hay những cậu con trai ấy, thì thường là cái tính của họ rất là vô tư. Nên là nếu mà họ càng để tâm thì chứng tỏ cái tình yêu của họ lúc đó vẫn còn rất là nồng nàn, và họ đang rất là yêu thương mình đó. Tại vì bản chất là vô tư mà, nên là khi qua cái giai đoạn nồng nhiệt họ sẽ từ từ họ lôi mình ra. Mới yêu thì dữ lắm. Mới yêu thì dữ, nhưng mà anh đi chung với em. Còn bây giờ hả? Yêu Đúng xong rồi. xong rồi đã rồi. 3 tháng 1 năm là sẽ trở về trật tự hết. Nhưng mà với cái giai đoạn đầu tiên đó, cái giai đoạn mà đàn ông họ cho mình cái quyền là được kiểm soát con người yêu bé nhỏ của mình á, thì chỉ nghĩ là một người phụ nữ, cái cảm giác nó cũng rất là vui, nó rất là thú vị. Tại vì mình dù cá tính như thế nào thì mình vẫn muốn là một cái cô gái nhỏ ở trong cái vòng tay của người đàn ông của mình. Nhưng nó phải có mức độ. Tức là mọi chuyện nó tùy thuộc vào mức độ chấp nhận được hay là không. Ví dụ như là cái chuyện mà mặc đồ hở hang là Chi thấy hợp lý. Tại vì giờ mình có bạn trai nên mình mặc đồ hở hang ra đường mình cũng không có lý do. Tại vì mình đã có bạn trai rồi, nhưng nên là mình không có còn nhu cầu mình thả thính ai nữa. Chính xác là như vậy, nên là mình mặc đồ style khác. Dù gì cũng có người nào đó ngắm mình rồi đúng không? Hả? Đúng rồi. Hoặc là khi có bạn trai thì mình chỉ mặc cái lúc cần mặc thôi, chứ không phải là những cái lúc đi ra đường. Nhưng những cái chuyện thí dụ như là không có được đi chơi với bạn này,
không có được đi chơi với người kia thì cái đó nó hơi bị va chạm vào quyền riêng tư. Bởi vì mỗi người còn có công việc, còn có mối quan hệ xã hội, nên là can thiệp quá sâu vào những cái công việc và mối quan hệ xã hội của bạn gái thì nó hơi quá đáng một chút xíu. Thì chị nghĩ rằng vấn đề này nếu mà hai người yêu nhau á, nói chuyện thì mình vẫn có thể bàn bạc và thống nhất được. Chị ấy, anh thấy là hồi nãy giờ em có rất là nhiều cái bức xúc. Em cảm thấy như thế Không nào? thì đúng rồi, tại vì cái chuyện mà mặc đồ sexy thì đối với em thì khi nào đi với em thì mới được quyền mặc vậy thôi. Còn đi một mình thì không nên mặc vậy đâu, em không thích đâu. Cái mặt em ác lắm đó chị ấy. Mặt em đang ác. Thể hiện sự căng thẳng mà. Tức mà. Thở đều, em thở đều. Em không thích. Em không thích đâu. Mà em căng lắm. Sao Bi, em thì như thế nào? Em có bao giờ mà để cho bạn gái em đi thoải mái coi như là xả cản luôn không? Đâu có đâu, trời ơi, nghe xả cản nghe. Dạ tới vừa đã chạy tôi muốn đi đâu Cái đi. cản rộng mà nó Không, xả em không để cho bạn gái mình đi quá xa đâu, mình phải quản lý được một chút xíu gì đó thôi. Phải biết chứ, nhiều khi phải biết chứ. Thế thì các bạn nữ có bao giờ cho các bạn trai của mình là đi với lại bạn bè một cách thoải mái mà không cần phải quan tâm gì không? Không, phải Đi. quan tâm chứ. Đi vẫn quan tâm nhưng mà đi với con trai được, còn đi với con gái tùy. Tao thấy chưa? Thì đó cũng coi như là cũng cả hai phía đều như vậy. Quề. Ủa nhưng mà cái đó đâu có được đánh giá là gia trưởng của phụ nữ đâu. Cái chuyện đó là chuyện ghen thôi mà, đâu có giống nhau đâu Bảo. Ủa sao kỳ vậy? Ủa sao tự nhiên đẹp. Trai có quyền. Rồi ok, câu chuyện thứ 3. Em đi đâu, làm gì, anh ấy biết hết. Ồ, này căng nè. Này Nghe bị giống như stalker. stalker hơi stalker. Sao xíu. giỏi vậy ta? Đây, Đây là ai. đây là không phải là câu chuyện của Nhã mà là của một người bạn của Nhã, là một cô em. Rồi. Thì tại vì cái hôm đó là Nhã cổ kêu là buồn quá, hẹn chị Nhã ra ngoài cà phê ngồi nói chuyện. Thì lúc đó cổ mới kể về cái câu chuyện là anh bạn trai này, cổ bảo là em chia tay rồi, em buồn lắm chị ơi, em buồn lắm. Tại vì anh thương em lắm, anh cưng em lắm, anh chăm sóc em kỹ càng lắm. Ồ thế tại sao em chia tay? Là tại vì anh ấy kiểm soát em dữ quá. Tức là bởi vì người ta chăm sóc và thương yêu mình nhiều quá cho nên là nó chuyển sang một cái hướng khác là kiểm soát. Và cái đỉnh điểm mà cái cô bé đó cổ không chịu đựng được nữa đó là cái hôm đó cổ đi chơi mà cổ quên báo với cái anh này. Thế là không biết là ảnh theo dõi hay là ảnh tình cờ ảnh đi ngang qua đó ảnh thấy nữa. Thì ngày hôm sau anh hỏi là ngày hôm qua em đi đâu đó, em đi chơi với những bạn đó đúng không, giờ đó ở đó đúng không? Cái cô này kiểu như là kiểu tại sao mình đi đâu làm cái gì mình chơi với ai ảnh cũng biết rồi, ảnh luôn luôn kiểm soát mình là mình không được chơi với người này, phải chơi với người kia, không được như thế này, không được như thế nọ. Và cái đỉnh điểm lần đó là cổ cảm thấy là cổ bị kiểm soát dữ quá, xong cổ nói là chia tay. Và cổ đòi chia tay luôn. Nhưng mà cổ chia tay nhưng mà ngày hôm sau cổ về thì cổ khóc, cổ buồn dữ lắm, tại cổ tiếc lắm, tại vì đó là cái người chăm sóc cổ rất là cẩn thận. Thì cổ không biết là cái việc mà cổ chia tay như vậy thì có sai hay không. Nhã thấy sao khi mà bạn Nhã kể câu chuyện đó cho Nhã nghe? Thì cổ cũng có hỏi với Nhã vậy. Em nói em vẫn thương ảnh lắm nhưng mà em cảm thấy bị kiểm soát quá. Thì Nhã nói là thật ra thì cái điều quan trọng nhất vẫn là cái trái tim của em muốn như vậy hay không. Còn nếu em cảm thấy cái chuyện đó là quá sức chịu đựng của em, và tình yêu không bao giờ có chữ chịu đựng nha. Nó chỉ có sự chấp nhận thôi chứ không có chịu đựng. Còn nếu em cảm thấy em phải chịu đựng thì em nên suy nghĩ lại. Ai da, cái này thì giống như cái chuyện mà nãy chị Phương có chia sẻ ha. Cái kiểu mà giống như là đi đâu cũng phải nói cho biết làm gì, rồi đi với ai này nọ. Nhưng mà thực ra nó có một cái điểm tốt là lỡ như mình thật sự bị cái gì thì người ta biết kiếm mình ở đâu. Đúng rồi. Đúng không? Các bạn nữ thấy như thế nào về cái chuyện đó Tú? Cái việc mà sự công bằng và sự tin tưởng giữa hai người rất là quan trọng. Giống như em thì thực ra thì những cái mối quan hệ của em nó không bao giờ nó cái kiểu là ghen tuông quá nhiều hoặc là quá gia trưởng. Thì bởi vì em với cái người bạn trai đó rất như hai người bạn thân vậy đó. Đó nên là phải hiểu nhau và phải tin tưởng, thật sự tin tưởng nhau, chứ đừng có cái kiểu mà áp đặt quá mức khiến mình kiểu mình bị ngợp anh, bị ngợp. Vậy thì bây giờ mình thử bàn luận đi, thế nào là áp đặt quá mức? Mọi người nghĩ thế nào là áp đặt quá mức? Anh Bơ. Ok, bây giờ chúng ta sẽ xét theo vấn đề về tâm lý. Và đây là đại đa số mặt bằng chung thôi. Những người áp đặt và luôn kiểm soát như vậy luôn là những người chủ động phản bội. Bởi vì họ luôn suy nghĩ đối tượng nửa kia mình sẽ có bất cứ một lý do và một cơ hội đó để phản bội ngược lại mình. Họ luôn dè chừng, họ luôn không có niềm tin dành cho người kia. Họ để ánh mắt của mình 24/24 vào người đó. Và thường mình nhìn cuộc sống ra sao, bằng lăng kính màu gì là sẽ thể hiện cái tính cách của mình như vậy. Không, nhưng mà cái này Lo không sợ đồng người ý khác lắm. phản bội. Cái này không đồng ý lắm với anh Bơ, là bởi vì nếu lỡ như người đó đã từng bị phản bội trước đây thì sao?
Không phải lỡ như từng bị phản bội. Đúng không? Tại vì Cái người ta đã cảm từng giác bị một người nào đó trước, người ta nó phản càng bội tổn mình thì thương. bây giờ người ta mới phải như vậy. Nó sẽ càng khác nữa. Từng bị phản bội nó sẽ dè chừng cái kiểu khác chứ không phải kiểm soát. Thế vậy chừng kiểu nào? Nếu như từng là phản bội á là mình sẽ yêu một cái kiểu khác và thậm chí là ngừng luôn cái việc yêu đó. Mà một khi đã yêu trở lại, nó sẽ có một gì sự dè chừng dựa trên sự tôn trọng, một sự tổn thương, chứ không phải là dựa trên một cái sự cầm tù. Và những người thích chủ động kiểm soát như vậy là tôi đã biết cô ấy đang ở đâu rồi, bây giờ mình sẽ đi qua một cái hoạt động khác cùng với cô gái khác, thí dụ như vậy. Tôi thích rõ hơn cái ý là tâm lý đàn ông khi đó, mà dạ, một đúng người không? nào mà có cái mầm móng mà họ phản bội á thì họ sẽ kiểu là em đang đi đâu vậy, em đang làm gì vậy, hỏi để biết chứ không phải hỏi để mà gặng hỏi. Cái chuyện ở đây mình đang nói tới là gặng hỏi em đang đi với ai, em đang làm gì, chứ còn cái chuyện mà phản bội cái đó em nó càng được xác đi định ngay anh từ càng đầu. vui. Chỉ có chuyện bình thường nó khác nhau cái chỗ đó, đúng không? Chị thấy như thế nào? Chị cũng đang hoang mang. Thấy đi hoang mang quá. Không, Hằng nói cái vấn đề này có liên quan đến Quang Bảo. Bởi vì những người có mầm móng hả? đó Quang Bảo chứ không Đó phải Quang Quang Bảo. Bởi vì những người có mầm móng phản bội trong một đại gia đình mà càng về gia trưởng nữa nha, thì họ sẽ càng nghĩ là ôi 5 thê 7 thiếp là chuyện bình thường và họ có quyền như vậy. Và khi họ đã kiểm soát được hết tất cả mọi thứ về nhân lực, về vật chất, về tài chính, về tất cả mọi thứ trong cuộc sống và gia đình, thì họ dễ dàng dẫn đến những cái việc là tan vỡ là đương nhiên vì cái tính gia trưởng này. Đó. Và bên cạnh đó quản lý được cái thời gian giờ giấc của người kia thì ôi trời ơi quá dễ hoạt động. Mà thậm chí đó là một cái màn đánh hoa bù các chị thôi. Trời ơi ảnh quan tâm mình nè. Anh hỏi ăn cơm chưa, chan canh chưa, rửa chén chưa. Chẳng qua là đó một cái động tác giả của họ mà thôi. Vậy là coi như là tôi chỉ mới ở mức 1 thôi. Anh Hoàng tới mức mấy là dạ tính quá mù rồi. Tôi hiểu cái vấn đề Nhưng mà em không biết rằng là trong cái phân tích của anh Hoàng là nó tất nhiên là nó cũng có những cái trường hợp cái kiểu là người ta lẫn với gia trưởng với cái là người ta nằm chủ tình hình để người ta oanh tạc theo ý của người ta. Nhưng mà Phương vẫn nghĩ rằng không hẳn rằng là một người đàn ông gia trưởng cái kiểu như là hỏi em ăn cơm chưa, em làm gì cho ăn chưa, cái đó không phải là gia trưởng. Cái gia trưởng ở đây là ngay từ đầu đã đặt ra những cái vấn đề đó, cái nguyên tắc, nó gọi là những cái nguyên tắc đó. Anh không thích em như vậy và chúng ta trên nguyên tắc đó để chúng ta với nhau. Còn những trong trường hợp nào mà phạm phải hay như thế nào thì nó là gia trưởng. Còn cái kiểu mà hỏi dò như vậy, hỏi quan tâm cho có như vậy thì em nghĩ nó không phải là gia trưởng, đúng không? Tùy tình huống để mà có thể đưa ra một cái nhận định đó. Thôi bây giờ tiếp tục đi. Câu chuyện thứ tư, công việc và anh em phải chọn. Ủa là Cái là bậy. Ai kỳ cục vậy ai biết. Cũng có nhiều người vậy câu này mà. thường là phụ Câu nữ chuyện này mới của ai dành nè? cho mình chứ đúng không ta? Đúng không? Xin mời Đàm Phương Linh. Xin chào mọi người, mình là Đàm Phương Linh. Và đây là một cái tình huống mà Linh đang gặp phải trong cái mối quan hệ của mình. Khi mà em làm trong cái ngành giải trí như vậy thì bạn em cũng là một người có cái tính ghen. Cũng không có thích em liên lạc hay nói chuyện với những cái bạn khác giới, hay là kiểu đi làm mà mình chụp hình này hay mình quay phim hay quay MV này nọ, mình phải công việc nó yêu cầu mình phải tương tác gần gũi với lại người bạn diễn của mình, thì là đó là cả một vấn đề to lớn, khó chịu đối với bạn của em. Đó thì đỉnh điểm là một cái hôm em có một công việc là em phải đi chụp hình báo. Thì trước đó thì em có gặp bạn để cùng đi ăn với nhau. Thì anh mới hỏi là sau khi đi ăn xong rồi thì lát em đi đâu? Lát thì em có công việc em đi chụp hình báo. Thế là mặt khó chịu ngay. Mà hỏi là chụp hình một mình hay chụp hình thì như có một bạn nam cũng chụp hình chung mà không tại vì em không có hỏi tên cho nên là không biết là ai hết. Là mặt nó khó chịu bừng rồi. Ủa tại sao vậy? Em thích cái nghề này lắm hả? Rồi em không đi làm cái nghề này em không thấy vui hay sao? Làm nghề khác cũng được mà tại sao có phải chọn cái này? Rốt cuộc là em thích cái gì ở cái nghề này kiểu vậy. Thì em nói ủa sao anh mắc cười quá à. Anh từ tại quen nhau cũng 2 năm rồi, lúc là vẫn 2 năm rồi. Thì ủa anh quen đến giờ anh biết cái tính cách của em là em rất là biết giữ khoảng cách đối với người khác giới. Khi mà em quen với anh, em thấy là sự tin tưởng mình dành cho nhau cũng khá là lớn. Tại sao tự nhiên đụng đến cái công việc này thì anh lại cứ nói chuyện kiểu đó. Đó cứ gây nhau nhiều đến mức mà qua luôn cái giờ mà em phải đi làm luôn á. Đến lúc mà nhìn lại á, thấy qua mất giờ luôn, phải vội vàng mà mình gọi điện mình cancel mình tại vì bạn đó
không chịu chở em về, bạn đó cứ chở em trên xe rồi đó, mà bạn đó chạy rất nhanh. Đó, cứ nói chuyện cho ý là chạy như vậy là để em không thể dừng lại được, không thể đi làm được á anh. Tính vậy. Đó, cái thằng đó lúc đó là mình chỉ biết là phải nhắn tin, mình gọi thằng mình cancel, mình xin lỗi, mình mất uy tín, mình thấy bực bội vậy. Cô cancel luôn. Phải cancel chứ hả, lúc đó thì em phải nói thôi, chứ giờ mình bực, mà khi mà con gái mà bực lên thì sẽ khóc. Đó, anh nghĩ coi lúc đó mặt mũi tèm lem, đầu óc thì như vậy, rồi trong cái tình huống mà chạy vòng vòng ở trên đường, không bước xuống được đường để đi chỗ khác thì làm sao bây giờ? Nó quá đáng lắm luôn. Quá đáng lắm luôn. Sao các bạn nam thấy chuyện này như thế nào? Không chấp nhận được. Đàn Quá ông đáng vậy tính là tình quá đáng. kỳ cục Việc hơn là phụ công nữ. việc. Không, nhưng mà bây giờ không, mình phải nói một cách thẳng thắn như thế này, tại vì chúng ta đều là những người làm nghề, Nghe tức chứ. nên chúng ta hiểu. Bây giờ chúng ta thử đặt mình cho cái vai trò là người không làm nghề thì sao? Không, bây giờ anh đặt là anh nghĩ bạn gái mình làm một cái nghề khác nè. Thí dụ như thư ký đi. Ghen, còn thư ký hả? Giám đốc hả? Tiếp khách hả? Giờ này nó phải giờ hành chính. Nói chung nghề nào cũng ghen được anh. Nghề nào cũng ghen được, quan trọng là bản chất của con người thôi em à. Quan trọng có tin Không tưởng chấp nhau nhận đủ được. không? Em chia tay là đúng rồi cưng mày. Không đủ tin tưởng thì cái chuyện Mà như lúc đó mà em gọi cho anh là được rồi. Alo cho anh 1 tiếng thôi, 1 tiếng thôi. Giờ anh phải rapper có đây coi chương trình. Anh sẽ list nó bằng một Em muốn nói gì? ok, Em muốn nói điều gì với lại vợ của anh Bơ hả? Chị ơi, ảnh ở nhà có tính vậy không? Hay ảnh có hay thả thính rác rồi quan tâm mọi người khác như vậy không ạ? Nếu như anh có Em như thấy vậy, anh Hoàng rapper tốt bụng quá nè mọi người. nếu như mà chị thấy cái điều gì đó thì chị có thể gửi về cho chúng tôi thư về fanpage của chương trình Dạ Vâng Tình Yêu chị nhé. Còn mình phát Nhưng mà sóng câu là mấy chuyện này giờ? là em cũng có câu chuyện gần như là y chang như của Phương Linh. Gần như là y chang, nó khác làm sao? Thì tại vì là em cũng là làm trong nghệ thuật thì cái bạn đấy thì cũng không thích em theo nghệ thuật. Thì ngay từ đầu là trong cái lúc mà em còn đang đi học, lúc đấy thì em vẫn còn chưa sự nghiệp, nó vẫn còn đang mới chớm thôi, chưa có gì cả. Thì là lúc đấy thì bạn ấy cũng đã hay xét nét mỗi lúc mà em đi diễn hay là em mặc đồ hay là như nào đấy. Và thường người đấy cứ hay kiểu cằn nhằn hay nói với em là thôi đừng có đi làm ca sĩ làm gì, làm giáo viên dạy nhạc đi, hay nào đấy kiểu thế. Làm như thế cho nó kiểu nó an nhàn, cho nó đỡ bị tai tiếng. Và cho đến khi mà em có một cái cơ hội là em đi thi và em được sang Hàn Quốc, thì lúc đấy là cái điều mà em rất là mong muốn từ trước đến giờ, và em đã đạt được điều đấy. Là bây giờ chỉ còn một chút nữa thôi là em, thì là bạn đấy thấy em đang trên cái đà lên, bạn ấy lại càng không thích, tức là có một chút ích kỷ là muốn giữ em cho riêng mình chứ không muốn là em phát triển và có nhiều người biết tới và nhiều người để ý. Thế là đến khi mà em đi thi cuộc thi đấy rồi thì cãi vã rất là nhiều, và khi mà hình như em nhớ là em vừa mới qua tới Hàn Quốc được một ngày là đã cãi nhau chia tay rồi. Chỉ vì đơn giản là bảo là bây giờ đi thi rồi, bên đấy bao nhiêu là con trai đấy ở cùng nhau ký túc xá đấy, ai mà biết được, tôi làm sao mà tôi biết được là cô làm gì với những người đấy. Khoan, nhưng mà hai cái câu chuyện này chúng ta đang nó hơi nghiêng về cái chuyện là bị ghen tuông trong tình yêu. Thế thì cái gia trưởng có thể hiện ở đâu của hai bạn này? Có, bạn ấy có nói là đấy, bạn ấy cứ muốn là em là đừng có đi hát nữa. Nhưng mà nhắm cấm người ta rồi, vậy sau này có lo được cho người ta không? Đấy, tức là lúc nào cũng nói. Xuất sắc. Xuất sắc. Rồi bây giờ thử đặt ra một câu hỏi đi. Nãy Giang có nói là nếu như là hỏi bạn nam có lo cho người ta hay không, thì bây giờ nếu như mà lo được thì sao? Có bỏ luôn đó. Bao chọn gói cuộc đời Bây em. giờ bao chọn gói luôn, chịu từ đâu. A đến Z luôn, em muốn cái gì em cho cái Cái đó đó. là sẽ theo cái mục đích sống của tùy cái người con gái. Ví dụ như với Misa đi thì là bản thân mình tự lo được đầy đủ hết cho cái cuộc sống của mình quen bạn trai mình cũng đâu có cần người ta phải lo. Cho nên cái công việc là cái mà mình muốn làm, cái là đam mê của mình, cho nên là dù có bắt ép cỡ nào cũng không. Có thể là bỏ bạn trai luôn, nhưng mà sẽ không bỏ công việc, bởi vì đó là cái sự yêu thích, sự đam mê của mình rồi. Rồi đó là ý kiến của Misa, còn Gia Linh thì sao? Còn đối với em, nếu như mà cái bạn nam đó mà thật sự yêu em thì em nghĩ về cái chuyện kinh tế thì cả hai đều phải cố gắng rồi. Nhưng mà họ sẽ không bắt em phải bỏ công việc, tại vì từ lúc yêu á là mình đã biết tính cách của nhau mình mới yêu, chứ không phải từ ban đầu mà mình biết người đó là không thích mình làm nghệ thuật mà vẫn quen á, thì nó lại là một cái chuyện khác. Nên là em sẽ yêu cái người mà chấp nhận công việc của em. Và nếu như mà sau này cái chuyện tương lai á mà em phải bỏ công việc nghệ thuật á, chứng tỏ là do em muốn. Em muốn là gia đình hạnh phúc hơn, hay em muốn giảm công việc để em chăm lo cho gia đình, chăm lo cho con của mình hay sao đó. Chứ không có ai mà ép buộc được mình hết á, mà do họ, mình yêu họ thì mình chấp nhận chuyện đó thôi. Đây, tiếp tục giờ hỏi sâu hơn một chút xíu nữa. Các bạn nữ nói rằng là các bạn nam khi yêu các bạn nữ
thì nên cần phải chấp nhận công việc của các bạn nữ. Thế thì các bạn nữ có bao giờ nghĩ ngược lại là các bạn nam cũng đang cần có một cái chỗ dựa tinh thần để làm tốt công việc của mình hơn hay không? Đó quan trọng là hai người nói chuyện với nhau. Thì đó Quan đang trọng hỏi hai mà. người như thế nào? Câu hỏi đặt ra thôi. Không, nếu như mà vì sao, tại vì tự dưng sực nhớ ra là hôm bữa có một cái, gần đây có một cái bạn kia, bạn cũng nói vì sao là thôi ở nhà đi, đừng đi làm nữa. Ví dụ mà mình có quen nhau á, thì là sẽ chăm lo đầy đủ hết tất cả mọi thứ. Bạn nó hỏi vì sao là bây giờ là em có nghĩ đến cái viễn cảnh rằng là em ở nhà em chơi không, có đủ mọi thứ hết rồi, anh đi làm lo hết, em không cần phải làm gì nữa hết. Thì sao? Tại vì anh cũng muốn là có một cái người ở nhà để mà Quán xuyến mọi chuyện trong đúng rồi, nhà. để mà chăm lo cái việc nhà và để cho anh yên tâm hơn. Thì lúc đó mình sao mới nghĩ rằng là nếu như mà câu chuyện đó mà có đi đến có quen nhau được hay có đến một cái tương lai xa hơn, thì trong trường hợp đó mình sao cũng sẽ tiết chế cái công việc của mình lại. Ví dụ như bây giờ mình ham công việc 10 thì tới chừng đó mình sẽ bắt đầu mình lựa chọn, mà mình chọn những cái công việc nào đó mà nó nhẹ nhàng hơn, nó ít mất thời gian hơn, nhưng mà vẫn thỏa mãn được cái đam mê trong công việc của mình. Tại vì rõ ràng là ở Nhật á, ở Nhật Bản á, là người phụ nữ người ta chấp nhận cái chuyện là sẽ ở nhà, người ta làm nội trợ để mà làm cái chỗ dựa vững chắc cho người đàn ông của mình. Đó. Em gặp trường hợp đó rồi nha, và rất hạnh phúc luôn. Cái người đàn ông, nói chung là, nhưng mà cái người đàn ông rất khó để tìm cái người đàn ông mà cho vợ ở nhà nhưng mà không bao giờ xúc phạm vợ, hay là rất là tôn trọng, mà còn cái kiểu khi nào cũng nâng vợ lên trên luôn á. Tại vì cái người phụ nữ mà để hy sinh ở nhà lo cho gia đình rất là khó luôn anh, không phải là dễ đâu. Nên là em thấy người đàn ông nào như vậy rất là đáng quý luôn. Theo em nghĩ thì công việc nội trợ đó là cũng là một cái nghề, đúng rồi, cái nghề của một cái người phụ nữ. Thì em nghĩ rằng là như anh nói ở Nhật á, thật ra thì đó là một cái truyền thống riêng của bên Nhật Bản rồi. Họ lúc nào là đàn ông cũng phải ra đường là gánh vác trụ cột cho gia đình hết. Nên em nghĩ rằng là nếu mà ở Việt Nam á, thì cũng tùy vào cái suy nghĩ của người vợ và người chồng. Thì quan trọng là hai bên thỏa thuận với nhau làm sao cho hai người cảm thấy thoải mái, thì là cái điều đó mới là quan trọng. Anh Bơ thì sao? Người rất có kinh nghiệm. Có rất nhiều ý như Hoàng nói, thì đó chính là một trong những ý thức từ thời phong kiến rồi, với cái tính gia trưởng đó. Nhưng mà với thời hiện đại này thì thật là hạnh phúc khi mà người chồng đi ra ngoài đường làm, người vợ ở nhà lo nội trợ để chăm lo cho gia đình. Phải có một đội hình, một đội bóng là phải có tiền đạo, phải có hậu vệ, phải có tiền tuyến, phải có hậu phương. Thì như gia đình Hoàng nè thì thích ứng lắm. Thì lúc mà vợ mang bầu thì vợ hẳn ở nhà thôi, chỉ việc sinh con và nuôi con, mọi thứ ngoài thế giới để lo cho. Nhưng mà đến một thời điểm là bé khoảng chừng hơn 2 tuổi, tự nhiên vợ muốn đi làm, muốn được phụ chồng, ok, anh sẵn sàng. Em cho vợ anh đẻ nữa. Dạ, đó, rồi đi làm ở bên công ty, rồi làm văn phòng, vân vân. Nhưng rồi cái tự nhiên ông trời lại cho thêm một đứa nữa thôi, em nghĩ thì trời cho, anh tự cho chứ ông trời. Bây giờ là ông, anh đã thiệt đi. Bây giờ trên sống như anh đã thiệt đi, là ông trời cho hay là anh cố tình? Rồi anh cố tình. Nhưng mà cái vấn đề là cái sự hòa hợp và cái cùng chung tiếng nói của cả hai vợ chồng. Miễn là vui đúng không? Nó quyết định cái gì nhiều cũng phải lắm. ngồi lại với nhau. Đó, cái đó mới là cái quan trọng nhất. Không biết là như thế nào các bạn có đồng quan điểm với Phương không, nhưng mà tâm lý chung của người phụ nữ á, là cho dù là có thể là mình đạt được ước mơ hay làm một cái gì đó, nhưng mà cái cuối cùng mình vẫn mong muốn một cái sự gì đó là ổn định. Ổn định ở đây không có nghĩa là phụ thuộc, bởi vì khi mà mình đã chấp nhận mình, cá nhân Phương á, Phương rất là thích làm việc nội trợ. Nhưng mà cái vấn đề là mình sắp xếp nó như thế nào và mình chọn lựa nó như thế nào. Có thể là Phương đi quay về mệt, nhưng mà Phương vẫn thích rằng là nếu như mà có một người để mà mình nấu cơm, để mà mình chăm sóc kiểu như vậy á, hoặc là Phương được đặc biệt danh là nữ hoàng dọn dẹp, tức là ngồi đâu cũng dọn dẹp được hết. Tức là cái đó là một sở thích luôn, tức là Phương cảm thấy cái điều đó nó rất là thoải mái chứ không có vấn đề gì hết. Bữa nay mời chị Phương qua nhà em chơi nha. Cho nên là Phương nghĩ là có thể là trong lúc này mình đạt được ước mơ, nhưng đến một cái giai đoạn nào đó mình cũng muốn ổn định. Nhưng cái ổn định ở trên cơ sở rằng là không phải mình phụ thuộc và không phải là mình bị coi thường. Thì chắc chắn một điều rằng là người phụ nữ nào cũng có thể đảm đương được cái vai trò đó hết. Thật ra bao nghĩ là mình quan trọng lúc đó mình nghĩ là cái gì là cái điều mà nó quan trọng hơn vào thời điểm đó thôi. Tại vì người ta nói là phụ nữ có thể nữ tướng ở ngoài đường, có thể làm việc cái gì cũng được, nhưng mà về nhà miễn rằng là không có thể tiếp tục chăm lo cho gia đình của mình, cho chồng mình, cho con của mình. Làm được vậy thì đàn ông chả bao giờ phàn nàn bất cứ chuyện gì cả. Đó, nhưng mà mình nói cái chuyện đó một cái số sau đi, một số khác đi. Còn bây giờ quay về cái chuyện gia trưởng của đàn ông nè. Bây giờ nè, kiểm tra điện thoại, kiểm soát mọi hoạt động của bạn trai. Ủa, ngược rồi. Ủa là sao? Nhưng mà ai biết được, từ từ để coi là câu chuyện của ai.
Đó là câu chuyện của em là Gia Linh ạ. Nãy giờ mọi người kể là con trai gia trưởng đúng không? Nhưng mà em gặp cái tình trạng là con gái gia trưởng mà cực kỳ khủng khiếp. Nhưng mà không phải là em, bạn của em. Nhưng mà em ám ảnh luôn đó. Em đang nói giảm nói tránh phải không Linh? Thiệt không? Có thiệt là em không? Em nói thiệt đi, không sao đâu. Em là một người không gia trưởng thật sự luôn. Nhưng mà em có nguyên tắc của em chứ không phải gia trưởng. Mà bạn của em là nó đúng gia trưởng luôn. Là cái tính tình bình thường của nó là luôn luôn kiểm soát người yêu và muốn người yêu làm theo cái quy định của nó rồi. Nhưng mà có một ngày á là anh đó ảnh mới đi kiểu như là đi nhậu với bạn, đi ăn với bạn đó, nhưng mà bạn trong cơ quan là họp xong rồi đi thì buộc là mình đi để mình có mối quan hệ trong cơ quan thôi. Thì nhưng mà nó không thích, đã nói với nó rồi nhưng mà nó bảo là anh không có được nhậu, đi về đi. Tại nhậu không tốt này, em không thích con trai nhậu. Nhưng mà bình thường á nó luôn nói người yêu của nó là phải, anh đàn ông là phải có nghề nghiệp này kia. Vẫn nói là phải có nghề nghiệp này kia. Nhưng mà khi anh ấy đi nhậu, đi giao lưu với bạn bè thì lại không thích và lại kêu là về đi, anh về thì em mới ngủ, còn không là em sẽ chờ cho tới sáng cũng được nữa. Cái xong 1-2 là gọi người yêu không nghe máy, nhắn tin không nghe máy, nó tức nó nói với em. Nhưng mà em bảo là chỗ mình thì phải cho người ta có thời gian riêng này kia nữa. Thì sau đó về là nó chờ khi nào người yêu về thì nó mới ngủ thiệt. Cái lúc về gọi điện bắt người yêu là phải nói chuyện, bây giờ anh phải dậy nói chuyện với em. Gọi điện thoại á, bây giờ 1-2 là anh nói chuyện, chứ không là sẽ kết thúc ngay bây giờ luôn. Cái người yêu kiểu say mà mệt mỏi quá kêu em muốn gì, muốn giờ anh đi ngủ, khóa máy luôn. Nó tức nó cũng không được, nhưng mà lúc đó cũng chả ai thức để mà nói chuyện với nó, gọi em cũng không nghe được nữa. Thì xong sáng mai á đúng là chia tay. Nhưng mà chia tay mấy bữa nữa lại quay lại, nhưng đến bây giờ cũng vậy luôn. Suốt ngày, ví dụ lâu lâu vẫn còn á? Vẫn còn. Lâu rồi? Thì chắc cũng 1 năm mấy em cứ nghe câu chuyện đó hoài luôn. Nhưng mà hiểu không anh, rất là khó chịu luôn. Mặc dù đôi lúc cũng có khuyên nó nhưng mà nó không nghe, nó kêu tao thương thì tao mới như vậy. Nhưng mà em nghĩ là như vậy rất khó để mà hạnh phúc. Em nghĩ không có cái kết. Nhưng mà nó tính ra con trai cũng thích kiểu con gái được quan tâm vậy á. Em nghĩ không có con gái quan tâm như đó, nhưng mà không thiệt vậy nó bị lố. Không phải. Ý là tùy chuyện thôi. Ê mà cho em hỏi xíu là cái chữ nha, là gia trưởng là áp đặt, là cái đó dành cho con trai hay là con gái? Bởi vì cả hai đều có. Con gái đều. Tại vì cả hai đều có thể bị. Nếu vậy em kể trường hợp này của em là có không biết là phải đặt cái chữ gia trưởng nó vô cho con gái không? Tức là ngày xưa em rất là khó tính, đến cái mức độ mà bạn trai em ra đường mà mang dép kẹp em cũng không cho, quần áo từ trên xuống dưới là phải nghiêm túc chỉnh chu, áo là áo thun thì không được là xắn tay áo lên hay các thứ, và tuyệt đối không bao giờ được mang dép lê ra đường. Và em khó đến cả cái chuyện mà gặp mặt gia đình ăn uống bố mẹ. Tức là bên kia người Bắc, bên đây người Nam, thì bên kia ví dụ như Bắc, gia đình Bắc là ăn giỗ như thế nào thì bắt buộc phải làm y chang như thế. Còn gia đình Nam ăn giỗ như thế nào thì đến phải mua trái cây rồi cầm cái gì đó ra về là phải đúng quy tắc y chang như vậy. Vậy thì gia trưởng rồi đó chị. Cái này gia trưởng hả? Cái này là gia trưởng rồi. Có phải là gia trưởng không? Gia trưởng đó là gia trưởng. Anh cảm thấy may mắn như người đàn ông. Thế rồi bây giờ các bạn nữ nè, thường là các bạn nữ nếu mà không nói mình gia trưởng, nhưng mà kiểu gì các bạn cũng sẽ có một cái vài những cái cách để mà mình kiểm soát người yêu của mình. Thì thường là các bạn nữ làm cái gì? Em hay hack Facebook với Yahoo. Cái đó mà là kiểm soát không giờ. Game thủ mà. Game thủ mà. Sợ chưa? Với lại em hack nick game nữa, lâu lâu tại vì chơi game cũng có mấy nhỏ mặc đồ đẹp đẹp xong rồi livestream này nọ, bắt đầu lên vô live xem livestream kêu ủa hôm qua anh like hình nhỏ livestream đúng không, kêu ủa sao em biết, anh đừng có hỏi câu vô lý đó. Đó là tôi thấy con trai khổ quá thiệt. Mình không bao giờ quen gái IT. Không, cái đấy bình thường mà em làm thế. Bây giờ mình thử nhận định những câu chuyện của các bạn kể coi các bạn nữ đây có ai gia trưởng. Em là có sự gia trưởng không đó hay đó? Không, em không gia trưởng, em chỉ lâu lâu em nói câu là không là em gia trưởng rồi đó. Thôi em hết hát được có em một lần đâu, hay là hát được một lần. Rồi Ly. Em chắc là cũng có một chút đấy. Nhưng mà tức là nếu mà người đấy cho em cảm giác an toàn ấy thì không bao giờ em đụng vào những cái gì để nó riêng tư. Còn đấy là em cảm thấy là có một cái gì đấy thì em sẽ bắt đầu em mày mò em vào em xem. Nhưng mà thường là em nghi ngờ không bao giờ sai hết. Và em luôn luôn bắt được những cái lúc mà người đấy làm cái gì đấy sau lưng em. Có đôi lúc là ví dụ là em tìm được một cái đoạn chat, tức là nhắn tin rủ bạn này bạn kia đấy đi chơi đi ăn cái gì đấy ở đâu đấy, em đã đọc được rồi, tức là em đã biết cái chuyện đấy ở trong đầu rồi. Nhưng mà tức là khi mà em đã hỏi thì em muốn là ý là tao hỏi là vì tao đã biết rồi đấy thì tao mới hỏi.
và tao muốn mày thành thật với tao, tức là mày chỉ cần mày thành thật thôi thì tất cả mọi thứ đều qua hết. Nhưng cái vấn đề nó không nằm ở đấy, khi mà em đã hỏi là em biết rồi thì cứ chối bằng được, chối cho tới chết. Tức là đúng rồi, tại vì đâu biết được lỡ cái là chết liền. Lúc đó em bậy đó không? Bậy mà khai là chết liền luôn á, sao được? Cái là xong luôn á. Phải không Chi? không, nhưng mà tức là khi mà con gái đã hỏi thì thường là họ đã biết hết sự việc rồi thì họ mới hỏi như thế. Cũng hên xui lắm, có những người thử lòng dữ lắm. Không, khi mà người đấy chối cho bằng được và em bắt đầu là em đã quá mệt với cái chuyện là phải đòi người đấy trả lời, thế em đưa cái máy ra cho xem đoạn chat đấy luôn. Tức là em đã chụp hình cái đoạn chat đấy. Này, làm gì đấy, đi đâu đấy, xong người đấy làm gì đấy, đi đâu đấy. Im lặng. Chắc im lặng. Chắc mai mốt tôi xài lại mấy nhắn tin quá. Có cái gì tôi gọi lên tổng đài. Chuyển lại nhắn. Không, thật sự thì em nói thế thôi, nhiều người cũng nói em là khá là ghê gớm. Tại vì là anh thấy điều đấy đấy. Tại vì là Kiên khi đấy, mà Kiên em tức là em từng có người yêu thì là em nổi tiếng luôn là người yêu ghê gớm, tức là mọi người đặt cho em như thế. Tại vì là đôi khi là cái người đấy đang giận nhau mà chỉ cần thấy em là người đấy chạy xa tút luôn. Tại vì biết là có sự hiện diện của em, tức là sợ em tới mức như vậy. Còn Chi thì sao? Bảo biết Chi rất lâu rồi nhưng mà cũng không biết được rằng là Chi có gia trưởng trong chuyện tình cảm cũng như chuyện gia đình hay không. Thật ra thì nãy giờ một sự thú vị rất là to lớn khi được nghe các bạn nữ ở đây chia sẻ những câu chuyện của mình. Tại vì tự nhiên các bạn chia sẻ xong Chi cũng phải nhìn lại mình luôn. Đó giờ mình cũng không bao giờ nghĩ là mình có cái tí gọi là gia trưởng hay không. Thì tự nhiên nghe các bạn kể mình cũng suy nghĩ lại là mình có hay không ta. Tại vì nãy giờ Chi nghe các bạn nói cái câu chuyện gia trưởng làm Chi cảm thấy nha, hình như gia trưởng một phần nó đến từ cái tôi rất là cao. Nó đến từ sự ghen tuông nữa. Nó là xuất phát từ sự ghen tuông và nó xuất phát từ sự ích kỷ nữa. Gia trưởng là ghen tuông cộng ích kỷ cộng cái tôi cao. Thì nó sẽ tạo thành một cái gọi là áp đặt lên cái người kia. Thì ngày xưa khi Chi còn nhỏ hơn bây giờ thì Chi thấy Chi thích cái sự ghen tuông trong tình yêu, bởi vì nó đem lại rất là nhiều cảm xúc. Nó đem lại cho mình người kia yêu mình và mình cũng yêu người kia, thường xuyên cãi cọ, đôi khi nó cũng vui. Nhưng mà càng lớn thì Quỳnh Chi nhận ra rằng cái việc ghen tuông nó làm mình mất rất là nhiều năng lượng và nó làm bào mòn cái tình yêu và dẫn dắt một cái tình yêu đang tích cực thành một tình yêu tiêu cực. Nên sau này Chi rút kinh nghiệm là Chi không ghen nữa. Thì tự nhiên khi mình cho người ta cái chỗ để thở thì người ta tự động biết điều cho mình cái chỗ để thở lại. Và tự nhiên cái mối quan hệ nó có cái mầm móng để nó đi lâu dài với nhau được. Còn nếu mà cứ ghen qua ghen lại cho nó thì rất là mệt và kiểu gì cũng sẽ sao đi lâu dài mà dùng từ mầm móng nghe ghê quá vậy. Là có cái nền tảng để nó bước tiếp chứ. Đúng rồi. Bảo dùng từ hay quá. Nền tảng để bước tiếp. Nói chung là Chi nghĩ là các bạn nữ kiểm soát bạn nam là cũng là một cái điều rất là hợp lý thôi. Tại vì yêu thì mới sợ mất. Và ngược lại cũng vậy, bạn nam cũng vậy, cũng yêu thì mới sợ mất chứ. Nhưng mà vấn đề là cả hai mà làm nhau mệt quá thì khó đi lâu dài lắm. Và đôi khi mình sẽ đánh mất cái tình yêu của mình vì cái sự ích kỷ đó. Tôi nghĩ là những ý kiến của Quỳnh Chi cũng đã có thể là gói lại những cái điều mà các bạn nữ muốn chia sẻ rồi. Thế thì các bạn nam cảm thấy mình như thế nào, mình có gia trưởng không? Em nghĩ thì nó cần rút kinh nghiệm điều gì không? Cái việc gia trưởng á, là khi một người có thể mà lo hết toàn bộ mọi thứ cho người mình yêu á, thì đứng ra gia trưởng thì nó là áp đặt người dân cái này cái kia thì nó sẽ đúng hơn, chứ so với việc là chỉ vì ghen không thì nó không đúng lắm. Mình phải lo cho người ta trước thì mình có thể gia trưởng. Rồi. Còn riêng Hoàng thì Hoàng chỉ nghĩ mình chỉ đơn giản là người trụ cột thôi. Chứ chẳng dám nghĩ đến chữ gia trưởng làm gì cho nó cao sang quá, to tát quá. Các bạn nam ở đây có ai gặp các bạn gái gia trưởng bao giờ chưa? Không biết cái trường hợp này gọi là gia trưởng hay không ta. Vinmart kể cho mọi người xem như thế nào nha. Mình đi quay, tại vì đa phần mình biết mình đi quay thì cái môi trường Vinmart làm việc rất là tiếp xúc nhiều con gái, rất nhiều bạn gái, cho nên là không được giao trước là không được hôn nè, không được hôn nè, có hôn thì phải dùng kỹ thuật nè. Rồi kỹ thuật là sao ba? Thử coi, nghiêng rồi lấy giống mái che đó. Rồi trong quá trình làm việc là không được, chỉ cần mà bả mà thấy cái ánh mắt mình mà đi nhìn người khác thôi là cái đó là ghen rồi ông ơi. Chỉ là ghen thôi. Là ghen thôi đúng không? Ok rồi, cảm ơn mọi người. Rồi, coi như là ngày hôm nay cũng đã lắng nghe được rất là nhiều những cái chia sẻ của các bạn nữ cũng như các bạn nam. Thì thực ra Bảo thấy như thế này, gia trưởng á, thường là chúng ta đang bị hiểu sai về cái chữ gia trưởng. Gia trưởng không phải là khi mà chúng ta, Chi vừa mới chia sẻ là chúng ta lo được thì chúng ta có quyền muốn làm gì thì làm. Không phải như vậy. Gia trưởng ở đây tức là cái người trụ cột của gia đình. Và đã là người trụ cột của gia đình á, thì mình phải có đủ bản lĩnh để mình đứng ra, mình che chở, mình chăm sóc người mình yêu thương một cách đúng nghĩa tích cực, chứ không phải là mình áp đặt người ta. Tại vì cái chuyện áp đặt á, nó chỉ xảy ra là khi mình không còn kiểm soát được nữa thì mình mới áp đặt thôi.
Chứ còn nếu như mình vẫn dành đủ tình yêu cho nhau, niềm tin cho nhau, thì cái chuyện gia trưởng chắc chắn nó sẽ không có xảy ra. Thôi thì bây giờ nếu như lỡ ai vẫn còn cái tôi mình lớn quá, ai ích kỷ trong tình yêu quá, thì mình giảm bớt cái đó lại. Bởi vì yêu mà cứ nghĩ cho mình không nghĩ cho người ta thì làm sao có hạnh phúc được, đúng không? Yêu là vì cả hai, thật sự là dành cho nhau. Và chúc tất cả các khách mời cũng như chúc quý vị khán giả của chương trình sẽ luôn luôn tìm được tình yêu đích thực của mình. Cảm ơn quý vị rất nhiều vì đã theo dõi chương trình, và chúng ta sẽ cùng gặp lại nhau vào lúc 22h30 chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7. Và quý vị cũng có thể xem lại chương trình thông qua kênh YouTube của chúng tôi là MCV Media và cổng thông tin Love TV. Cảm ơn quý vị rất nhiều và chúc quý vị sẽ luôn luôn có được nhiều tình yêu đẹp.